Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Vào những dịp cuối năm, mình thường hay có rất là nhiều lễ tiệc, nên Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu rau câu cho những bữa tiệc quan trọng này. Hôm nay mình sẽ làm món rau câu trái cây vừa ngon vừa đẹp. Để làm món rau câu này, Hana sử dụng 1,3 lít nước và 12 g bột rau câu dẻo. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Để tránh rau câu không bị khét ở đáy thì trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều một lần nữa. Thông thường, nấu rau câu Hana hay đậy nắp để tiết kiệm thời gian. Thỉnh thoảng mình sẽ dỡ nắp ra để khuấy và đậy nắp lại. Nấu cho tới khi rau câu gần sôi thì dỡ nắp ra. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh, đừng để rau câu bị trào. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 180 g đường cát, 1 muỗng canh nước vani và mình sẽ khuấy đều, nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt sạch bọt. Trong khi nấu rau câu thì mình cũng đi chuẩn bị phần trái cây. Hôm nay Hana sử dụng khoảng 500 g dâu. Cô bác, anh chị và các bạn lựa những trái nào chín quá thì mình sẽ đem xay nhuyễn. Để làm phần nhân bên trong, Hana sử dụng khoảng 10 trái dâu. Mình sẽ cắt nhỏ. Khuôn nhân này Hana đổ có đường kính là 7 cm và chiều cao khoảng 4 cm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có dụng cụ giống như của Hana, sau khi xay xong thì mình đổ ra khuôn. Và thêm vào 100 g nước rau câu, mình sẽ khuấy đều và để cho rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Trong khi chờ rau câu đông thì mình sẽ đi chuẩn bị phần rau câu sữa. Hana sử dụng 400 g nước rau câu. Thêm vào 50 g kem whipping, 50 g nước cốt dừa và 30 g sữa đặc có đường. Mình sẽ đun cho phần này sôi nhẹ trở lại. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đun sôi quá, kẻo bị lợn cợn không đẹp. Để các lớp không bị tách rời nhau trước khi cho vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ lau khô và dùng tăm gạch một dải đường trên mặt bánh. Khuôn này Hana sử dụng có đường kính là 10 cm và chiều cao là 5,5 cm. Mình sẽ cho một ít rau câu sữa vào dày khoảng 0,5 cm và để cho nguội bớt. Sau khi nguội thì mình sẽ lấy tăm xăm đều lên mặt và tiếp tục đổ rau câu, thêm phần nhân bên trong và đổ đầy khuôn. Vì nếu mà mình không để một lớp ở dưới đáy một chút, phần nhân này bị chìm nhìn không được đẹp. Tiếp tục đổ đầy khuôn và mình để nguội, sau đó cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Phần rau câu trắng còn lại thì Hana sẽ cho vào một cái khuôn lớn hơn có đường kính là 16 cm. Vì Hana không có khuôn cao nên mình sử dụng khuôn này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có khuôn khác thì mình sẽ sử dụng nha, không nhất thiết giống như khuôn Hana đang làm.
Cho hết phần rau câu sữa vào khuôn và mình cũng để nguội. Phần dâu còn lại, cô bác, anh chị và các bạn có thể bỏ cuốn khi làm. Vì Hana làm clip nên Hana để cuốn nhìn cho đẹp. Sau khi phần rau câu trắng đã đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ đun nóng phần nước rau câu còn lại, thêm vào 100ml nước khuấy đều, nấu sôi trở lại. Nếu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt sạch bọt để một chút bánh của mình nhìn đẹp hơn. Mình cũng tiếp tục xăm đều lên mặt rau câu trước khi cho lớp thứ hai vào. Để trái cây không bị mất màu thì khi cho rau câu vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để rau câu đừng nóng quá. Mình sẽ dùng tăm để cố định những trái dâu, để khi mình đổ rau câu vào thì không bị xê dịch. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi đầy khuôn. Để tạo điểm nhấn trên mặt bánh, Hana có pha thêm một ít cacao vào rau câu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, có thể bỏ qua bước này. Và mình để cho rau câu thật nguội, sau đó cho vào tủ lạnh 2 tiếng. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi làm xong. Với cách tạo hình này, rất là thích hợp cho những buổi tiệc trong gia đình, nhất là vào những dịp cuối năm. Vào những dịp cuối năm, Hana thường hay chia sẻ những mẫu bánh, rau câu để cho bữa tiệc trong gia đình thêm phần sinh động. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại thứ ba.